Bọn giặc gầm lên: chồng của mày đâu, đồng đội của mày đâu? Chị lắc đầu: tôi không biết. Thằng chỉ huy hất hàm ra lệnh: bắn! Khoan, xin hãy chờ tôi giây lát. Rồi chị gượng đứng lên, giành lại đứa con từ trong tay giặc. Nước mắt trào tuôn, chị thầm gọi con: bọn giặc hèn nhát đã không dám nhìn thẳng vào mắt chị.
xuống sau lưng rồi dôi da rút luôn. Dình Hương ơi, xứ sở này sâu thẳm quá, lũ giặc không làm sao hiểu được lòng người. Giọt xưa cho con, dành sự sống cho đời. Súng gươm của giặc không cãi được nữa lời khai báo, chỉ có tiếng ru buồn chỉ dành lại cho con. Ôi con ơi, con ngủ cho ngon, mai sau con lớn non đợi chờ câu hát ru tại lời nguyện của chị. Trong giấc ngủ ngàn đời chỉ thấy được mô chi màu tiếp rừng rừng gợi nhớ ngày xưa. Dình Hương ơi, đất anh hùng mồi bằng tôi qua, đều có bóng dáng và dấu chân của chị. Dấu chân xưa vẫn còn nằm trong đất, đất thiên cường dấu chân ấy cũng trổ. Một bài ca mà nước mắt đã làm dòa trang giấy. Tôi nghe đâu đây như có dòng sữa ấy chảy giữa quê hương làng cao rộng những công trình. Mỗi chuyến công đổi tiếp bao nhiêu xương máu, chỉ có giọt sữa cuối cùng mẹ dành lại cho giọt sữa vô